Hello everyone and welcome back to Ms. Phương lesson. How are you today? I'm very well. Let's start our today's lesson with Write on 6, Unit 2, Lesson 2H, Progress Check, Continued, pages 50 and 51. Before we start, make sure you have with you Write on 6, Student's Book, Write on 6, Workbook, a notebook, and a pen and a pencil. Alright, here we go. Previously, we have done a great job reviewing and having the progress check for vocabulary, grammar, and everyday English. Let's work it hard today with the other 3 skills, reading, listening, and writing. Are you ready? Let's go. Now here is our reading check, exercise 8. Look, today we have a text about the school life in Vietnam. Our mission today is to read the text and complete the 6 following sentences. Một gợi ý nho nhỏ cho các em với dạng bài tập này thì mình hãy nhìn thật kỹ vị trí của từ còn thiếu. Mình hãy đọc đầy đủ phần đằng trước của từ còn thiếu để xem coi ở vị trí đó thì từ này sẽ mang nghĩa là gì. Sau khi lựa chọn được từ phù hợp thì em đừng quên kiểm tra phần ngữ pháp trong tổng thể của câu đã ổn chưa nha. Now you can pause the video and do this exercise and go back. I will wait to check the answers. Alright. Is it easy or difficult, everyone? Now let's check the answers. Number 1. The school year in Vietnam starts in September. Ở đây thì mình thấy trong bài đọc mình có động từ begin. Tương ứng với câu hỏi sẽ là động từ starts. Và một lưu ý nho nhỏ là nếu mình chỉ điền September, tháng 9 thì xét trong câu này chưa đúng về mặt ngữ pháp. Mình cần phải điền đầy đủ là in September. Alright, now number 2. Primary school lasts. What is your answer, everyone? The answer here is 5 years. Vậy ở đây cụm từ 5 years đã thỏa được cho câu hỏi này. Vậy là tiểu học ở bên nước mình kéo dài trong 5 năm. Number 3 is my favorite question. Câu số 3 là câu cô rất yêu thích bởi vì ở trong bài này mình không tìm được thông tin nào về một bạn nhỏ 7 tuổi cả. Is that right? But we still have the answer and this is primary school. Theo thông tin trong bài thì mình có các bạn học sinh sẽ hoàn thành chương trình tiểu học ở độ tuổi 11. Như vậy thì với một bạn học sinh Việt Nam 7 tuổi thì mình vẫn đang học primary school. So primary school is the correct answer. Have you got the right answer for this? Now number 4. Secondary school lasts. Câu số 4 tương tự với câu số 2. Mình cần tìm một từ hoặc cụm từ diễn tả một khoảng thời gian cho secondary school, cho cấp trung học. And the correct answer here is 4 years. Now let's look at the reading. Secondary school lasts 4 years, 6 to 9th grade. So, 4 years is the correct answer. Number 5. The keywords here are high school and aged. What is the correct answer, everyone? 16 to 18. Where can we find this information in the reading text? Look. Như vậy, nếu bạn nào chỉ ghi 16 hoặc là 18 thôi thì sẽ không đủ về mặt nghĩa cho câu này đâu. Now the last one, number 6. What are the keywords? Students, choose, professional training, after, and finish. Where can you find these keywords? In the last paragraph. And the answer here is high school. Now let's look at the text. Ở trong bài, mình không thấy cụm từ after they finish high school. Thay vào đó mình thấy after high school. Nghĩa vẫn như nhau phải không nào? Và trong bài đọc thì mình cũng không thấy cụm từ là choose to do professional training. Nhưng thay vào đó thì mình có thấy một cụm từ khác với nghĩa tương đương, đó là choose to go to professional training schools. Đó là lý do tại sao mà high school là đáp án phù hợp cho câu này. Về mặt nghĩa thì câu này có nghĩa là các bạn học sinh có thể lựa chọn để đào tạo chuyên môn sau khi hoàn thành chương trình cấp 3. Well done everyone. Now you can take a deep breath. And we move to the next exercise, listening.
Now here comes the listening exercise, everyone. Now let's take a look. What can we see here? Yeah, this is like a small note for someone's daily routine. That's right. Today we are going to listen and complete Aga's daily routine. First of all, let's take a look at each number here and make some guess about the possible answer. Mình thấy bạn Aga trình bày bản ghi chú bằng cách ghi điểm thời gian và hoạt động tương ứng. Ví dụ như mình có 6:30, leave the house. Như vậy, mình có thể đưa ra được lời phỏng đoán rằng các câu 1, 2, 3 và 5 đang diễn tả những mốc thời gian. Còn với câu số 4 thì đang diễn tả một hoạt động nào đó mà bạn Aga làm vào lúc 7 giờ 30, phải không nào? Are you ready? Now let's listen. I live in Alaska, so my day is a bit different to most children's. First of all, I get up at 5:30 in the morning and leave my house at 6:30. That's because it takes 2 hours to get to school, and I don't go on the bus. There's a boat that comes along the river and picks up the students one by one. In the middle of winter, we don't have any school at all. That's because the water in the river turns into ice. Also, at that time of year, it's dark 24 hours a day. Anyway, I usually get to school at 8:30, and we leave again at 3:30 in the afternoon. When I get home, I do some work for my parents, and then we all have dinner at about 7:30. It's a tiring day, so I just chat online after that for an hour or so, and I'm in bed at 10 p.m. Have you got the answers, everyone? You can listen to the recording one more time, and then we can check the answers together. Alright, now let's check the answers one by one. Number 1. What time does Aga get up in the morning? The answer here is 5:30. Let's listen to this part again. I get up at 5:30 in the morning. You've got this? Now number 2. What time does Aga arrive at school? The answer here is 8:30. Now let's listen again to this part. I usually get to school at 8:30. Ở đây có một điểm rất đặc biệt, đó là bạn Aga không hề dùng cụm từ arrive at school, nhưng dùng một cụm từ khác có nghĩa tương đương, đó là get to school. Now number 3. What time does the school finish? The answer here is 3:30. Now let's listen to this part again. We leave again at 3:30 in the afternoon. Ở đây tiếp tục có một điểm đặc biệt là bạn Aga không dùng cụm từ school finishes. Thay vào đó bạn đã nói rằng we leave again, có nghĩa là chúng mình tan học. Number 4. What does Aga do at 7:30? What is your answer? Now 3, 2, 1, go. Have dinner. Now let's listen to this part again. We all have dinner at about 7:30. Is that clear? And the last one, go to bed. What time does Aga go to bed? I'm in bed at 10 p.m. So this is 10. Và ở đây thì mình không thấy bạn Aga nói là go to bed, mà thay vào đó bạn Aga đã nói là I'm in bed. Good job, everyone. Now let's spend some time taking a look at Aga's full answer. Và đây là câu trả lời đầy đủ của bạn Aga. Ngoài bài tập mà mình vừa hoàn thành thì cô cũng sẽ có vài câu đố nho nhỏ. Mình hãy cùng quan sát và trả lời để hiểu hơn về bạn Aga nha. Now question number 1. Why doesn't Aga go on the bus? You found this? Because there's a boat that comes along the river and picks up the students one by one. Ở nơi của bạn Aga thì bạn Aga không đến trường bằng xe buýt. Thay vào đó thì mình có một con thuyền đi ra dòng sông và sẽ đón lần lượt từng bạn học sinh. Nghe thật là thú vị phải không nào? Now question number 2. Why doesn't Aga go to school in the middle of winter? Alright, that is because the water in the river turns into ice. Bởi vì trong mùa đông thì nước dòng sông đã biến thành
băng, cho nên là bạn Aga sẽ không đi học vào mùa đông. Now question number 3. What does Aga do when she gets home? You found this? Yes, when Aga gets home, she does some work for her parents. Great job, everyone! Welcome back with the writing check. First of all, I want to ask you a question. What do you often do on Sundays? In the morning, in the afternoon, and in the evening? Great! Now imagine that you are going to write an email to your English friend, Stan, about what you do on Sundays. Before you start writing the email, let's take a look at this example, which is an email from Emily to Stan. Now everyone, let's listen and complete the email from Emily to Stan. Are you ready? Now let's go. Hi Stan, how are you? On Sundays, I usually wake up at 9 a.m. In the morning, I take a shower, have my breakfast, and watch TV. In the afternoon, I play football at the park and hang out with my friends. In the evening, I eat dinner with my family at 7 p.m. and then I chat online. I go to bed at 9:30 p.m. What about you? Write back. Emily. Alright, you can listen to the recording one more time and then we are going to check what Emily writes in her email to Stan. Are you ready? Here we go. So Emily writes, I usually wake up at 9 a.m. How about her morning? In the morning, I take a shower, have my breakfast, and watch TV. In the afternoon, I play football at the park and hang out with my friends. In the evening, I eat dinner with my family at 7 p.m. and then I chat online. I go to bed at 9:30 p.m. And the last thing, write back, Emily. Alright, now you can write your own email to your friend Stan about what you do on Sundays. When you wake up, what you do in the morning, in the afternoon, in the evening, and when you go to bed. And don't forget to have the opening remarks and closing remarks in your email. Và bây giờ thì mình có thể bắt tay vào việc viết email cho bạn Stan về ngày Chủ nhật của mình rồi. Tuy nhiên có một lưu ý không hề nhỏ là mình nhớ bao gồm phần mở đầu và phần kết thúc cho email này nhé. Ví dụ trong email bạn Emily gửi tới bạn Stan mình có Hi Stan, how are you? Ngoài how are you ra thì mình có thể dùng những câu khác như là Hope you're okay hoặc How are things? Về phần kết email thì sao nhỉ? Với email của bạn Emily gửi cho bạn Stan mình có What about you? Write back. Ngoài ra mình có thể sử dụng những câu mà mình đã được học. Các bạn còn nhớ không nào? Ví dụ như là Have to go now, talk to you later, and write back soon. Vậy là chúng ta đã hoàn thành bài ôn tập và kiểm tra nho nhỏ với 3 kỹ năng đọc, nghe và viết rồi. Trong video trước, mình cũng đã có phần ôn tập và kiểm tra một từ vựng, ngữ pháp và tiếng Anh giao tiếp thường ngày. Trong phần cuối của bài học ngày hôm nay, chúng ta hãy cùng dành thời gian tự đánh giá lại khả năng áp dụng và thực hành những điểm kiến thức mình đã học trong bài số 2 nhé. Now look, we have 3 levels for your competences. Good, very good, and excellent. So we have 1 star, 2 stars, and 3 stars. Now let's take a look at each part here and give yourself 1, 2, or 3 stars. Now let's start with the vocabulary. Now, I can talk about daily routine and free time activities. Now I can tell the time. Now I can talk about school subjects. Bây giờ thì mình đã có thể nói về các hoạt động thường ngày và những hoạt động trong thời gian rảnh. Mình có thể nói được các mốc thời gian và mình có thể nói về các môn học trong trường. Now what do you think? How many stars for each can do thing here? Is that good, very good, or excellent? Now move on to reading. Now I can identify right, wrong, doesn't say statements, match phrases to make complete sentences, and complete sentences. Với kỹ năng đọc thì bây giờ mình đã có thể xác định được các câu đúng sai và không đề cập. Mình đã có thể nối các cụm từ để tạo thành câu hoàn chỉnh.
và mình đã có thể làm bài tập hoàn thành câu. Theo em thì với 3 kỹ năng đọc này thì mình đã có thể áp dụng ở mức nào? Good, very good, or excellent. Now how about listening skill? Now I can listen for specific information or gut feel. Với kỹ năng nghe thì bây giờ mình đã có thể nghe và lựa chọn được thông tin chi tiết và áp dụng vào dạng bài gut feel, có nghĩa là dạng bài điền vào chỗ trống. Em nghĩ mức độ áp dụng kỹ năng này của mình đang ở mức nào rồi nhỉ? Good, very good, or excellent. For speaking skill, we have 2 competencies. Describe a person's daily routine and make invitations, accept or refuse. Với kỹ năng nói thì mình đã học qua cách mô tả những thói quen thường ngày của một ai đó, cách đưa ra lời mời, chấp nhận và từ chối lời mời. Theo em thì mình đã có thể thực hành được những kỹ năng này ở mức độ nào nhỉ? Can you do it in a good way, in a very good way, or in an excellent way? And the last one is writing skill. Now I can write my school timetable for Monday. Now I can write an email about our daily routine with the opening and closing remarks. What do you think? Can you do each of them well, 1 star, very well, 2 stars, or excellently, 3 stars? Vậy là mình đã hoàn thành phần tự đánh giá năng lực rồi. Cô xin gửi lời chúc mừng đến những mục nào mà mình đạt 3 sao nha. Điều đó có nghĩa là mình đã hiểu, thực hành và áp dụng được những điểm kiến thức đã học. Với những mục nào mà mình mới được 2 sao hay là chỉ 1 sao thôi thì mình cũng đừng buồn nha. Hãy dành thêm thời gian xem lại bài học, xem lại video bài giảng để mình có thể củng cố lại kiến thức và áp dụng thực hành điểm kiến thức đó một cách nhuần nhuyễn hơn. So this is everything for Unit 2, Lesson 2H, Progress Check, pages 50 and 51. For homework and more practice, don't forget to review all the language points we have learned in this lesson. Get yourself ready for Unit 3 and access the EduHome at eduhome.com.vn for more practice resources. I am Phương. Thank you for your great work. I'm waiting to see you again. Bye!